That's right. Smash you! You're fired. What the hell is going on? Huh? Oh no! Iron Man! Hey you! What happened? Hey you! Stop! What happened? Hey you! Spiderman! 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 What's the matter with Over you? there! Oh no! Iron Man! Hulk! I got an idea! I've got it! Okay! Go, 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 go! Spiderman, are you okay? Hey, you! Okay. Okay? Come on! Hey, you! Hiya! Hiya! Watch and learn, boys. Ha! Hey! Are you okay? I'm fine. Let's go. Hey, you! Just do it! What's up? Hai đứa kia, ai cho chúng mày ở đây? Không biết chỗ này của ai à? Chúng mày không biết à? Cái con ngu này, mày đứng lên mặt tao thế à? Em nhầm. Chúng mày, vào đuổi chúng nó đi cho tao. Yes, sir. Nhanh lên. Nhanh.
Mời đại ca vào. Đại ca mua chỗ này từ bao giờ đấy? Không, tao có mua đâu. Thế chỗ này là của ai vậy đại ca? Mày không biết thật à? Tao cũng không biết. Đại ca, có cá kìa. Có cá kìa. Cá kìa. Thằng kia, tao kéo cá lên. Vô đây nó nhảy mất nhá. Okay. Đây đại ca ơi. Nào, chúng đi vô nào. Ui. Đại ca ơi, cá to lắm đại ca ơi. Hooray! Đâu? Mày bảo tao xem nào. Ui. Đại ca. Đây, cá đi. Đá. Thế này là bảo cá to lắm à? Sáng lừa được cả. Chúng mày thích không? Ai à? Hình như có cá rồi kìa. Rác cái kia lại kéo phải rác rồi. Ôi đại ca. Đại ca, nó câu được súng kìa. Chúng câu súng đấy. Đấy, xem tao thể hiện thế này. Wow. Oh yeah. Đẹp thế. Đại ca, em thấy có cái gì đó sai đại ca. Mày chê tao à? Đại ca, chúng tôi lại câu lên kìa. Đại ca, mình mang súng này đi đổ đi đại ca. Mày nghĩ nó được à? Được. Đại ca, cứ để em. Evacuate the building. Let's go. Gì đấy? Ấy, anh bình tĩnh, đổi xuống anh. Súng bé tí này cũng đổi á? Tôi không đổi đâu. Cả nhà ta đi về. Đi về á. Ở lại câu được nhiều cá nhá. Bye bye. Đi về. Nó dám trêu tao à? Thôi. Đại ca ơi. Thôi. Mày bắn lén tao à? Ơi, không phải em. Đâu phải em đâu. Không phải em đâu. Hey down there! Let's get a move on. We've got to clear out before they target us. Đấy, em bảo đại ca rồi mà, đừng bắn nó rồi. Tao mà còn đủ hai mắt thì tao bắn chúng nó rồi. Let's go out! Civil protection! Scanners! Combine! Oh no! Để bọn em lên xuống nữa. Đừng có đi. Let's go! Chơi luôn đi. Nào, tao không thấy động tĩnh gì của nó nữa nhỉ? Lên xem đi. Let's go. Let's go. Mày dám bắn lén tao à? No! Chạy đi đâu? Chạy đâu đây? Bỏ tao vào! Cuối cùng thì những gì mày làm đã phải trả giá rồi đấy. Để rồi xem. Đi nhanh lên. Hurry up. What's the matter with you?
What now? Bắn điểm trọ để tao lên. Okay. Đại ca, mình cứu đại ca đây. Đại ca lên xe. Hurry up. Let's evacuate the building. Let's go. Chọi cho tao. Sao chúng mày đến muộn thế? Đại ca, bọn em xin lỗi. Bọn sáu quan nó kín quá. Mai bọn em mới có thông tin của đại ca. Tao sao quá. Làm tao luôn. Đi vụ là sao? Cẩn thận. Hai chúng mày đi cả. It's not supposed to end like this. So much for our last hope. So much for Dr. Freeman. What? Anh không xong rồi, tay tôi chạy thoát rồi. Sao nó lại chạy thoát được vậy? Chuyện là như vậy đấy. May em gắn được định vị lên xe nó rồi này. Okay, let's go! Đi thôi. Okay, I'm ready. With you here, Dr. Freeman, we can finally make some headway. Okay, I'm going. Ê, mày trông tao tí, tao đi với xin phát. Nhanh lên nhá.
Mày trời đẹp thế. Đi câu thì tuyệt vời đấy. Hooray! Ui dấu đại ca. Dấu. Con ngu này, sao mày tao? Thích chết á. Dấu kìa đại ca. Đại ca, em có cách. Let's evacuate the building. Let's go. What's the matter with you? Có chuyện gì thế? Anh ơi, anh buộc hộ em cái dây giày với. Okay, okay. NANI? Thế này đã được chưa? Mày định ăn trộm dưa hấu của tao phải không? Ui hồi tí thì mất quả dưa hấu. Ai ơi, tí quên cái cành cầu. Đúng là cái đồ ăn hại. Ngay mà, lên trên cao đi theo tao. It's okay, sir. I can take him. Đây, đại ca. Let's go! Get topside. I hear troops are coming in to save us. What are you doing in my swamp? Cái thằng này, mày đi với tao mà phải sợ à?
Ôi, dưa hấu của tôi. Súng của tôi. Ngoài luôn. Hey, what? Thằng kia! Frag out! Tại chúng mày thôi. Đi không cầm súng đi để nó lấy mất rồi. Đại ca, em có súng. Wow. Oh yeah. Mày có súng. Sao vừa nãy không cướp dưa hấu của nó đi? Em quên mất. Chúng mày ở đây, chúng ta đi đuổi theo nó. Yes, sir. Scanners! Đi ngay. Oh no, you're not the man I thought you were. Why, of course. Get going, Doc. We gotta break camp. Hook that hose up. Lần sau chớ có đánh đào nhá. Bên trái đây kìa, bên trái. Bên phải. Lên một tí, lên một tí.
Lên một tí. Lên đi. Bên trái đại ca. Bên phải. Bên trái. Xuống một tí. Xuống. Bên phải kìa. Bên phải. Bên trái. Xuống tí nữa. Bên phải. Bên này. Ôi bên trái. Ui đại ca mắc rồi đừng kéo nữa. Mắc rồi đừng kéo nữa. Này, mày sang với đi. Okay. What are you doing? Mọi bên nhau bạn nha. Này. Thằng kia chuối của tao mà. Bọn em còn định lấy súng của mình à? Bọn này lão thật. Cái thằng này, mày đi đứng kiểu gì đấy? Sai mày đi làm, chẳng được cái tích sự gì cả. Đại ca. Sai mày đi súng, mày đi lấy chuối à? Chẳng được việc gì cả. Thôi đại ca, lỡ lấy chuối rồi, ăn đi đại ca. Đại ca ăn tham đi, cho bọn em ăn với. Kệ tao. Chúng mày làm việc gì đâu, mày nói ăn lắm. Ăn một quả thôi. Đại ca. Dê, ăn một quả thôi. Không phải. Đại ca. Tao đã bảo chúng mày ăn một quả thôi mà. Ăn gì nắm thế? Đại ca. Cái gì? Ở đây đại ca. Đây, chúng mày ăn tiếp đi. Bọn này, chúng trốn nếp đi. Tôi bắn đây nào. Chúng tụi đây làm gì? Chúng mày bắn nó đi. Thằng ngu kia, người là to thế mà không bắn. Mày bắn nó cây bé tí à? Đại ca có rồi, thì lên mà bắn đi. Mẹ nó, không trúng. Đại ca, chờ em với. Chắc mày cũng chỉ bắn trúng được cái cây này thôi. Chỉ có thằng ngu như mày mới làm như vậy thôi. Đường rộng hay đại cao đi, đại ca nhảy với làm gì? Tại tao thích. Đại ca, cứu về, mắc kẹt rồi. Cái thằng ngu này. Đường to thì mày không đi, mày chui vào đấy làm cái gì? Ơ con này, mày nói ai đấy? Ý tao bảo là chỉ có đại ca mới qua được thôi. Mày Mày đừng nôi lên, nó kéo.
Kẹt à, có cần giúp không? Có. Giúp tay với kéo hộ với. Cái thằng ngu này, mày sang bên đây mày kéo chứ? Sang đây cái thằng ngu này, mày kéo chân này làm sao mà ra được? Ê đại ca ơi, nó là What?